95.6 MHz, kênh giao thông đô thị Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Giao lưu với chương trình, quý thính giả sẽ có cơ hội nhận được tấm vé tham dự Festival âm nhạc 20 năm làn sóng xanh diễn ra vào ngày 12 tháng 1 năm 2018 tại sân vận động Quân khu 7, trị giá 450.000 đồng, bao gồm một áo thun, vòng tay, một màu, bản đồ. Để tham gia đường chạy sắc màu Greenway, hãy gọi đến tổng đài 028 39 118 774 và 028 39 118 775 để lại tên, số điện thoại và bài hát sẽ thể hiện trong chương trình. Đăng ký từ 13 giờ đến 14 giờ hàng ngày. Chương trình được sản xuất bởi công ty cổ phần dịch vụ và giải trí Thanh Niên. Căn hộ Singapore. Giao thông Sài Gòn. Thưa quý vị, vừa rồi là thông tin quảng cáo và chúng ta vẫn trong khung giờ giao thông và âm nhạc trực tiếp trên làn sóng FM 95.6 MHz Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài việc nghe trực tiếp trên chiếc radio thời điểm này, quý khán giả cũng có thể truy cập vào trang web của Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh www.voh.com.vn. Quý vị khi vào biểu tượng FM 95.6, biểu tượng hình tròn thì khi mà click vào thì quý vị có thể nghe được chương trình trực tuyến lúc này. Số điện thoại của chương trình vẫn là 028 3822 1188 và thể theo yêu cầu của anh Tuấn số máy cuối 2792, anh Quý số máy cuối 5734 thì chúng tôi cũng xin được gửi tặng cho các khán giả ca khúc Ngày Xuân Long Phục Xuân Vầy qua giọng ca của Lam Trường. Mẹ dắt với ba. Hả? Quý tính dắt với nha. Có bà thả mẹ con đây chứ không có. Ba thả em xuống hả ba? Thì em lên lầu chiếc kia đứng chờ. Rồi em không lên lầu chiếc phim đâu, em đi Thì đi vô đây đang đi xuống rồi. Biên gỡ dây an toàn ra đi, chuẩn bị xuống. Nhanh gọn. Có vô được rồi, khỏe rồi. Vô bãi hả? Không lên lầu.
Đậu nào ấy? Đậu bên đâu? Không, nếu mà không còn thì anh chạy lên đường ạ. Rồi thôi em xuống lại đi. Xuống đây đi.